Thưa quý vị, đã hơn 50 năm trôi qua, bài hát Cô gái vót trong của nhạc sĩ Hoàng Hiệp, phổ thơ Lomo Ichoy vẫn mang trong mình một sức sống mãnh liệt đến không ngờ, được rất nhiều người yêu thích và thể hiện. Những ngày tháng phong trào kháng chiến chống Mỹ ở miền Nam rất sôi sục, người dân trong các buôn làng ai nấy đều căm thù giặc. Các trai gái già làng góp phần chống Mỹ bằng cách vót trong. Cũng từ nguồn cảm hứng ấy, bài thơ Cô gái vót trong đã ra đời. Khỏi cần đề cập lại chất lượng nghệ thuật của ca khúc rất độc đáo này. Điều cần nói rõ hơn là việc chính từ tác phẩm ấy, từ kỹ thuật diễn xướng của nghệ sĩ Tường Vi mà hiện tượng bắt chước tiếng chim bắt đầu được phổ biến ở Việt Nam. Sau Cô gái vót trong thì rõ nhất là Cánh chim báo tin vui của nhạc sĩ Đàm Thanh. Thậm chí cách hát ấy đã trở thành một xu hướng biểu diễn của giới ca sĩ. Cô gái vót trong đạt kỷ lục về số lượng ca sĩ sử dụng và biểu diễn thành công. Đó là những giọng ca nổi tiếng cho đến những ca sĩ trẻ học thanh nhạc trong các nhạc viện. Nói về cảm hứng phổ nhạc cho bài thơ này, nhạc sĩ Hoàng Hiệp chia sẻ: việc dùng vũ khí thô sơ để chiến đấu chống giặc là một đề tài hấp dẫn đối với tôi. Từ đó tôi nảy sinh ra ý định viết một bài hát để thể hiện sự quyết tâm, tinh thần dũng cảm và sự thông minh của dân ta. Rất tình cờ, tôi đọc báo Văn Nghệ và gặp bài thơ Cô gái vót trong của Molo Ichoy. Bài thơ đã gợi rất nhiều cảm hứng cho tôi viết nhạc. Sẵn vốn chất liệu Tây Nguyên đã có từ trước, tôi phổ nhạc bài thơ tương đối nhanh. Dù ra đời trong những năm tháng khốc liệt của chiến tranh, thế nhưng từng ca từ, giai điệu vui tươi lại cho chúng ta cảm nhận được tinh thần lạc quan, yêu đời và tình yêu nước sâu sắc. Từ đó quyết tâm cùng nhau đoàn kết quân dân để sẵn sàng đánh đuổi kẻ thù, bảo vệ quê hương. Chúng ta hãy cùng đến với bài hát Cô gái vót trong, sáng tác Hoàng Hiệp, phổ thơ Molo Ichoy, với tiếng hát của ca sĩ Kim Anh, giải ba cuộc thi Hát về thời hoa đỏ. Thank you.
Thưa các anh chị và các bạn, có thể nói rất nhiều thế hệ trẻ Việt Nam yêu thích bài hát, bài ca Trường Sơn do nhạc sĩ Trần Chung phổ thơ Gia Dũng. Ngay từ khi mới ra đời cho đến nay, mỗi khi nghe giai điệu ấy, lòng chúng ta lại phơi phới niềm tin, lòng kiêu hãnh, tự hào trước những giờ khắc đầy vinh quang của đất nước. Bài ca Trường Sơn như một lời hiệu triệu thôi thúc thanh niên lên đường giải phóng quê hương miền Nam. Nó là tiếng kèn xung trận, là nhiệt huyết tuổi trẻ trước thời cơ giải phóng hoàn toàn miền Nam. Với những chàng trai trẻ ngày ấy, cũng như tác giả, thật hồn nhiên phơi phới niềm tin. Mang sức trẻ ra đi bảo vệ tổ quốc, đầy gian khổ, hy sinh, mà nhẹ như lông hồng. Chất lãng mạn bay lên cùng với tuổi trẻ. Đó chính là sức mạnh của cả một dân tộc, được dồn tụ, hun đúc từ truyền thống anh hùng. Bài thơ không những tiếp thêm sức mạnh cho người ra trận, mà còn là điểm tựa cho cả quê hương về niềm tin chiến thắng. Tác giả đã dâng trào cảm xúc như lọc máu trong tim tuổi trẻ của mình mà viết. Hơn bao giờ hết, vận mệnh của đất nước đã cháy rực trong tâm hồn người viết. Không chỉ mang mệnh lệnh, hiệu triệu, lời thơ đầy chất suy tư, lắng động, những câu thơ trĩu nặng hồn ta. Sức mạnh và niềm tin, truyền thống và chính nghĩa, tất cả đã làm nên thắng lợi, thống nhất đất nước. Hình ảnh thánh gióng, thiên vương, đuổi giặc gắn với các thế hệ con cháu Bác Hồ như một sức mạnh Việt Nam bền vững, trường tồn. Hơn 50 năm qua, bài ca Trường Sơn vẫn còn in đậm trong lòng mỗi người. Thời khắc ấy và dấu ấn ấy của nhà thơ Gia Dũng sẽ còn lưu mãi cùng với quê hương đất nước. Bài ca Trường Sơn cũng khẳng định sự giao thoa và đồng cảm giữa thơ và nhạc. Chúng ta sẽ cùng đến với bài ca Trường Sơn, một sáng tác của nhạc sĩ Trần Chung phổ thơ Gia Dũng với giọng hát của ca sĩ Nam Cường. Trường Sơn ơi, trên đường ta qua không một dấu chân người, có chú nai vàng nghiêng đôi tai ngơ ngác, dừng ở lưng đèo mà nghe suối hát, ngắt một đóa hoa rừng cài lên mũ ta đi. Trường Sơn ơi, Trường Sơn ơi, đèo vút cao vượt qua mây gió, đạp đá tai mèo bằng sức pháo ngàn. Trái làng phù đồng còn gì vui hơn đường ra trận mùa xuân. Ôi có những vì sao thức cùng ta đêm nay, như mắt em sáng lên một niềm tin, ta nhớ má năm căn, ta thương em cửa Việt 14 năm rồi giấc chưa tròn, cả miền Nam đang gọi chúng ta đi. Trường Sơn ơi, Trường Sơn ơi, đêm nay ta đi Trường Sơn lòng gió, trời vắng trăng sao nhưng tim ta rực lửa. Đi ta đi tung cánh đại bàng, vang khúc nhạc hùng giải phóng miền Nam, giải phóng. Ta thương em
phiền. 14 năm rồi giấc ngủ chưa tròn, cả miền Nam đang gọi chúng ta đi. Trường Sơn ơi, Trường Sơn ơi, đêm nay ta đi Trường Sơn lộng gió. Trời vắng trăng sao nhưng tim ta rực lửa. Đi ta đi tung cánh Đại Bàng, vang khúc nhạc hùng giải phóng miền Nam, giải phóng.